Năm 2025, Việt Nam mở ra một chương mới với kế hoạch tái cấu trúc hành chính. Giảm từ 63 tỉnh thành xuống còn 34, gồm 28 tỉnh và 6 thành phố trực thuộc Trung ương. Giữa làn sóng thay đổi, dự kiến 11 tỉnh thành sẽ được giữ nguyên, không sáp nhập vào đâu và cũng không thay đổi. Về thành phố Hồ Chí Minh, chỉ có các tỉnh khác sáp nhập về đây, chứ thành phố Hồ Chí Minh gốc thì vẫn giữ nguyên tên gọi. Và 11 tỉnh thành sẽ tồn tại như cũ theo dự kiến, lưu ý đây chỉ là dự kiến, đó là 1. Hà Nội, 2. Huế, 3. Lai Châu, 4. Điện Biên, 5 là Sơn La, 6 là Cao Bằng, 7 là Lạng Sơn, 8 là Quảng Ninh, 9 là Thanh Hóa, 10 là Nghệ An và 11 là Hà Tĩnh. Mỗi một tỉnh thành này, mỗi một vùng đất này lại mang một câu chuyện riêng, đan xen giữa địa lý hùng vĩ, văn hóa sâu sắc và kinh tế năng động, đóng vai trò chiến lược. Vì sao những tỉnh thành này không bị sáp nhập? Đầu tiên chúng ta phải đề cập đến Hà Nội. Hà Nội là thủ đô của nước Việt Nam với diện tích trên 3.300 km², là nơi sông Hồng chảy nặng phù sa, ôm lấy những con phố cổ và những tòa nhà hiện đại. Với dân số lớn, Hà Nội không chỉ là trung tâm đông đúc mà còn là linh hồn của cả nước. Vì sao Hà Nội không bị sáp nhập ư? Bởi vì Hà Nội là trung tâm chính trị với Quốc hội, Chính phủ, các cơ quan đầu não. Hà Nội mang vai trò không thể thay thế. Và thực tế, Hà Nội đã sáp nhập Hà Tây, một phần của Vĩnh Phúc và một phần của Hòa Bình từ những năm trước. Tất nhiên, dân số và diện tích của Hà Nội vượt xa những tiêu chí của một thành phố trực thuộc Trung ương. Sáp nhập Hà Nội sẽ gây xáo trộn hệ thống quản lý đất nước, làm mờ bản sắc của một thủ đô văn hiến. Vai trò kinh tế, văn hóa và lịch sử giúp Hà Nội mãi là ngọn cờ đầu và không thể hòa lẫn. Địa lý Hà Nội là sự giao thoa giữa đồng bằng sông Hồng trù phú và những vùng núi ở phần rìa thành phố. Từ Hoàn Kiếm với Hồ Gươm đến Ba Vì xanh mát với vườn quốc gia và suối khoáng, thành phố mang một vẻ đẹp hài hòa giữa đô thị và thiên nhiên. Hồ Tây, Hồ Thiền Quang hay rất nhiều danh thắng khác không chỉ là cảnh quan mà còn là ký ức của một Hà Nội lịch sử. Văn hóa Hà Nội cũng là một bức tranh đa sắc, Văn Miếu Quốc Tử Giám, Chùa Một Cột, Đền Ngọc Sơn kể những câu chuyện về truyền thống hiếu học và tâm linh. Hà Nội cũng là nơi hội tụ ẩm thực tinh hoa với phở, với bún chả, với cốm làng vòng. Các lễ hội như hội Gióng hay là hội Chùa Hương cũng thu hút hàng triệu người làm nổi bật bản sắc văn hóa của Hà Nội. Kinh tế Hà Nội cũng là một nền kinh tế thuộc vào loại lớn đầu tàu ở miền Bắc, với tổng sản phẩm trên địa bàn đạt khoảng 58 tỷ đô la Mỹ vào năm 2024. Các khu công nghiệp Bắc Thăng Long, Quang Minh cùng những trung tâm thương mại sầm uất biến Hà Nội trở thành trung tâm sản xuất và tiêu dùng. Thành phố dẫn đầu về giáo dục với hệ thống các trường đại học trên địa bàn, các viện nghiên cứu và hàng trăm doanh nghiệp công nghệ. Du lịch cũng đóng góp lớn với 24 triệu lượt khách vào năm 2024 với nhiều điểm đến quen thuộc. Hà Nội cũng là trung tâm ngoại giao, nơi các đại sứ quán và các tổ chức quốc tế đặt trụ sở. Địa phương thứ hai sẽ không bị sáp nhập, đó là Huế. Từ năm 2025 thì Huế đã trở thành một thành phố trực thuộc Trung ương, trải rộng trên diện tích gần 5.000 km². Vì sao Huế không bị sáp nhập? Bởi vì Huế là trung tâm văn hóa, giáo dục và du lịch của cả miền Trung. Huế mang bản sắc không thể hòa lẫn. Dân số và diện tích của Huế cũng đáp ứng các tiêu chí của một thành phố trực thuộc Trung ương. Sáp nhập Huế sẽ làm mất đi một di sản sống động và có thể gây gián đoạn các kế hoạch phát triển du lịch, giáo dục khi thành phố này mới lên trực thuộc Trung ương. Vai trò lịch sử là cố đô và tiềm năng kinh tế lúc này giúp Huế vẫn xứng đáng được đứng độc lập. Địa lý Huế là sự hòa quyện giữa sông, biển, núi, đồng bằng. Sông Hương uốn lượn chia thành phố làm đôi, tạo ra một phong cảnh rất hài hòa và một phong cảnh rất Huế. Văn hóa Huế cũng là linh hồn của miền Trung. Kinh thành Huế, các lăng tẩm triều Nguyễn, lăng Tự Đức, lăng Khải Định, cung Đại Nội đã được công nhận là di sản thế giới. Nhã nhạc cung đình, ca Huế trên sông Hương và các lễ hội như Festival Huế mang đậm dấu ấn hoàng gia. Ẩm thực Huế cũng tinh tế với bún bò, bánh bèo, chè sen phản ánh sự cầu kỳ và tỉ mỉ của con người nơi đây. Chùa Thiên Mụ, Từ Đàm cùng các làng nghề Kim Hoàn, Kế Môn, Đúc Đồng, Phường Đúc tạo ra một Huế trầm mặc và sâu lắng. Kinh tế Huế cũng đang vươn lên mạnh mẽ, với du lịch là trụ cột, đón hơn 4 triệu lượt khách nhờ các di sản. Giáo dục Huế đang vươn lên, rồi kinh tế, những khu công nghiệp như là Phú Bài, Phong Điền cũng thu hút đầu tư. Địa phương thứ ba không bị sáp nhập đó là Lai Châu. Vì sao Lai Châu không bị sáp nhập? Bởi vì Lai Châu là vùng biên giới quan trọng. Lai Châu đóng vai trò then chốt trong quốc phòng và giao thương. Sáp nhập sẽ xáo trộn cộng đồng dân tộc thiểu số và gây khó khăn trong việc quản lý biên giới. Lai Châu có văn hóa đa dạng và tiềm năng du lịch lớn. Thủy điện cũng giúp Lai Châu cần giữ nguyên để phát triển bền vững. Lai Châu là một tỉnh nép mình ở Tây Bắc, rộng hơn 9.000 km², là vùng đất của núi cao và thung lũng, với dân số chỉ khoảng nửa triệu người.
Tỉnh này giáp với Trung Quốc qua hơn 100 km đường biên giới. Thành phố Lai Châu là một trung tâm nhỏ nhưng đầy sức sống giữa thiên nhiên. Văn hóa Lai Châu là tiếng nói của hơn 20 dân tộc, với người Thái, người Mông, người Hà Nhì. Và mỗi dân tộc lại mang đến một lễ hội khác nhau. Rồi là các di tích như là đồn Mường Tè, bản văn hóa Xin Suối Hồ là dấu ấn của một vùng đất giàu truyền thống. Ẩm thực Lai Châu thì mộc mạc. Kinh tế Lai Châu dựa vào lâm nghiệp và thủy điện. Nhà máy thủy điện Lai Châu là một nhà máy thủy điện lớn. Du lịch dần cũng đang phát triển với các điểm như là đèo Ô Quy Hồ hay là bản Xì Thâu Trải, thu hút những người yêu thích thiên nhiên. Dù dân số của Lai Châu thấp hơn tiêu chí đến gần 1 triệu người, nhưng diện tích của Lai Châu lớn và vai trò chiến lược đã bù đắp giúp cho tỉnh này tiếp tục được giữ nguyên. Địa phương thứ tư không bị sáp nhập đó là Điện Biên. Điện Biên rộng hơn 9.500 km² và dân số khoảng 600.000 người, là vùng đất Tây Bắc nơi lịch sử vang vọng. Vì sao Điện Biên không bị sáp nhập? Bởi vì Điện Biên là biểu tượng của chiến thắng lịch sử. Điện Biên mang giá trị tinh thần không thể thay thế. Vị trí biên giới và tiềm năng du lịch, nông nghiệp, đặc sản khiến tỉnh này cần được giữ nguyên. Sáp nhập sẽ làm mờ dấu ấn lịch sử và gây khó khăn trong quản lý vùng Tây Bắc. Thung lũng Mường Thanh, bao quanh bởi núi rừng, là trung tâm của tỉnh, nơi sông Nậm Rốm chảy qua. Đồi A1 hầm The Cat gắn liền với chiến thắng Điện Biên Phủ năm 1954. Địa lý Điện Biên còn có những cánh đồng như là cánh đồng Mường Lò, đèo Pha Đin hiểm trở và biên giới giáp cả Lào và Trung Quốc. Văn hóa Điện Biên thì đa dạng với người Thái, người Mông, người Kinh, lễ hội xòe hoa, rồi thì vân vân và vân vân. Ẩm thực Điện Biên đậm chất núi rừng, cá nướng pa pỉnh tộp, thịt hun khói và chậm chéo. Du lịch thu hút hơn 1 triệu lượt khách vào năm 2024, tập trung vào các di tích cách mạng. Địa phương thứ 5 không bị sáp nhập đó là Sơn La. Sơn La là một tỉnh rất lớn. Sơn La có diện tích hơn 14.000 km², cũng thuộc top những tỉnh lớn nhất Việt Nam. Vì sao Sơn La không bị sáp nhập? Bởi vì đây là trung tâm của Tây Bắc. Sơn La có vai trò quan trọng trong quốc phòng và phát triển vùng. Sáp nhập sẽ làm gián đoạn các dự án thủy điện, du lịch và gây khó khăn cho cộng đồng dân tộc Sơn La. Quy mô và tiềm năng giúp Sơn La xứng đáng giành được vị trí không bị sáp nhập. Địa lý Sơn La đó là gì? Đó là nổi bật với cao nguyên Mộc Châu, xen kẽ núi cao và thung lũng. Sông Đà chảy qua, nuôi dưỡng nhà máy thủy điện Sơn La. Những cánh đồng đồi chè, rừng nguyên sinh tạo ra một Sơn La xanh mướt, và Sơn La giáp Lào qua hơn 200 cây số biên giới. Văn hóa Sơn La là bản hòa ca của người Thái, người Mông, điệu xòe Thái, những lễ hội khác, rồi là tiếng khèn Mông vang lên giữa các bản làng. Di tích nhà tù Sơn La và các phiên chợ là dấu ấn văn hóa. Ẩm thực Sơn La thì có bê trao Mộc Châu, cá suối nướng và nậm pịa độc đáo. Kinh tế Sơn La phát triển với thủy điện Sơn La. Nông nghiệp Sơn La thì nổi bật với đào với mận Mộc Châu. Năm 2024, về du lịch, Sơn La đã đón hơn 2,5 triệu lượt khách. Sơn La vượt tiêu chí dân số và diện tích cho một tỉnh miền núi. Địa phương thứ 6 không bị sáp nhập đó là Cao Bằng. Cao Bằng rộng hơn 6.700 km² với dân số hơn nửa triệu người và là vùng biên giới. Vì sao Cao Bằng không bị sáp nhập? Bởi vì Cao Bằng là cửa ngõ an ninh và giao thương. Cao Bằng có vai trò địa lý chính trị đặc biệt. Sáp nhập sẽ ảnh hưởng đến quản lý biên giới và làm mờ bản sắc văn hóa Tây Nùng. Tiềm năng du lịch và lịch sử cách mạng khiến tỉnh này cần được giữ nguyên. Văn hóa Cao Bằng là tiếng nói của người Tày, người Nùng, người Dao, của những điệu then, của những câu lượn, của những lễ hội lồng tồng mang đậm bản sắc. Hang Park Bó, khu di tích Kim Đồng là biểu tượng cách mạng. Ẩm thực có bánh cuốn Cao Bằng, vịt quay, xôi chám, đậm chất núi rừng. Kinh tế Cao Bằng dựa vào nông nghiệp và du lịch, với hơn 1,5 triệu lượt khách du lịch mỗi năm. Dù dân số thấp, vị trí chiến lược và di sản văn hóa đã bù đắp cho phần thiếu của Cao Bằng. Địa phương thứ 7 không bị sáp nhập đó là Lạng Sơn. Lạng Sơn rộng hơn 8.300 km² và dân số khoảng gần 1 triệu người, là vùng đất Đông Bắc, nơi núi đồi xen lẫn với đồng bằng. Tỉnh này thì giáp với Trung Quốc qua hơn 230 km biên giới, có các cửa khẩu hữu nghị, Tân Thanh rất nhộn nhịp. Vì sao Lạng Sơn không bị sáp nhập? Bởi vì Lạng Sơn là một trung tâm giao thương quốc tế, sáp nhập sẽ làm gián đoạn hoạt động cửa khẩu. Văn hóa đa dạng và tiềm năng kinh tế giúp Lạng Sơn cần được giữ nguyên để tiếp tục là cầu nối Việt Nam với thế giới và cụ thể hơn là với Trung Quốc. Văn hóa Lạng Sơn đa dạng với người Tày, người Nùng, người Kinh, với những lễ hội với chùa Tam Thanh với động Nhị Thanh là những điểm nhấn. Núi Tô Thị với truyền thuyết nàng Tô Thị chờ chồng là biểu tượng tâm linh. Ẩm thực thì có vịt quay Lạng Sơn, phở chua cũng rất là nổi tiếng. Kinh tế Lạng Sơn đã đón hơn 2 triệu lượt khách du lịch mỗi năm. Lạng Sơn gần đạt tiêu chí về dân số và vượt tiêu chí về diện tích. Địa phương thứ 8 không bị sáp nhập đó là Quảng Ninh. Quảng Ninh rộng hơn 6.100 km², là tỉnh ven biển Đông Bắc. Vịnh Hạ Long với hàng nghìn đảo đá là di sản UNESCO. Vì sao Quảng Ninh không bị sáp nhập? Bởi vì Quảng Ninh là một nơi tăng trưởng kinh tế rất mạnh mẽ, du lịch rất phát triển. Sáp nhập sẽ làm mất đi động lực phát triển của miền Bắc.
Vịnh Hạ Long và vị trí biên giới giúp Quảng Ninh cần độc lập để giữ vai trò chiến lược. Quảng Ninh giống như một Việt Nam thu nhỏ, Quảng Ninh không thiếu bất kỳ một điều gì. Địa lý Quảng Ninh đa dạng, tỉnh này có hơn 170 km đường biên giới giáp với Trung Quốc. Văn hóa Quảng Ninh là sự giao thoa của người Kinh và một số dân tộc khác. Ẩm thực có chả mực Hạ Long, xã Sùng Vân Đồn, bún bề bề. Các di tích như là Quan Lạn, đền Cửa Ông mang dấu ấn lịch sử. Kinh tế Quảng Ninh là một nền kinh tế mạnh mẽ, du lịch đón hơn 17 triệu lượt khách. Cảng Cái Lân, khu kinh tế Vân Đồn là động lực. Than đá và thủy sản cũng đóng góp vai trò rất lớn. Quảng Ninh vượt tiêu chí của một tỉnh ven biển. Và Quảng Ninh nếu sáp nhập với bất kỳ một tỉnh nào sẽ trở thành một siêu tỉnh. Địa phương thứ 9 không bị sáp nhập đó là Thanh Hóa. Thanh Hóa rộng hơn 11.000 km, dân số khoảng 4,7 triệu người, là một tỉnh Bắc Trung Bộ cực kỳ lớn. Vì sao Thanh Hóa không bị sáp nhập? Vì Thanh Hóa là trung tâm kinh tế văn hóa của Bắc Trung Bộ. Sáp nhập sẽ làm gián đoạn những dự án lớn của Thanh Hóa. Quy mô dân số, diện tích và bản sắc lịch sử khiến Thanh Hóa xứng đáng được giữ nguyên. Sông Mã chảy qua vùng Trù Phú, núi Pù Luông, Pù Hu, Hùng Vĩ, biển Sầm Sơn, Hải Tiến là những điểm nhấn. Thanh Hóa cũng giáp Lào qua hơn 190 km đường biên giới. Văn hóa Thanh Hóa đậm chất sử thi với thành nhà Hồ di sản UNESCO, các di tích Lam Kinh, Bà Triệu. Hò sông Mã là nét độc đáo. Ẩm thực có nem chua, chả tôm, bánh gai. Lễ hội có rất nhiều lễ hội. Kinh tế Thanh Hóa mạnh mẽ. Khu kinh tế Nghi Sơn, nhà máy lọc dầu và du lịch biển đón hơn 10 triệu lượt khách mỗi năm. Nông nghiệp với lúa, mía, thủy sản cũng rất phát triển. Thanh Hóa vượt mọi tiêu chí. Địa phương thứ 10 không bị sáp nhập đó là Nghệ An. Nghệ An hiện đang là tỉnh rộng lớn nhất trước khi sáp nhập. Nghệ An có diện tích hơn 16.000 km vuông và là tỉnh lớn nhất của Việt Nam. Vì sao Nghệ An không bị sáp nhập? Bởi vì Nghệ An là trung tâm kinh tế, văn hóa, tinh thần. Sáp nhập sẽ làm mất đi bản sắc của Nghệ An, bản sắc của quê Bác. Quy mô lớn và tiềm năng kinh tế giúp Nghệ An cần độc lập để dẫn dắt miền Trung. Sông Lam, núi Quyết, biển Cửa Lò tạo ra địa lý đa dạng. Rừng Pù Mát, đèo Cảng là điểm nhấn thiên nhiên. Nghệ An giáp Lào qua hơn 400 km đường biên giới. Văn hóa Nghệ An gắn với quê hương của Bác Hồ, với làng sen Kim Liên là di tích quốc gia, dân ca ví dặm di sản UNESCO vang vọng trên sông Lam. Lễ hội đền ông Hoàng Mười, chùa Cần Linh là nét tâm linh. Ẩm thực thì có lươn, có bánh mướt, có cháo canh. Kinh tế Nghệ An phát triển, cảng Cửa Lò, khu công nghiệp V-Ship và du lịch đón hơn 8 triệu lượt khách. Nông nghiệp với cam Vinh, chè Thanh Chương là thế mạnh. Nghệ An vượt tiêu chí của một tỉnh ven biển. Và địa phương thứ 11, địa phương không bị sáp nhập đó là Hà Tĩnh. Hà Tĩnh rộng khoảng gần 6.000 km vuông là tỉnh Bắc Trung Bộ với bờ biển dài hơn 130 km. Vì sao Hà Tĩnh không bị sáp nhập? Vì Hà Tĩnh là trung tâm công nghiệp và văn hóa, sáp nhập sẽ làm gián đoạn những dự án lớn. Vị trí, biên giới, di tích, lịch sử và bản sắc khiến Hà Tĩnh cần được giữ nguyên để phát triển bền vững. Văn hóa Hà Tĩnh cũng đậm chất nhân văn, ví dặm, hò sông nước là di sản phi vật thể. Di tích ngã ba Đồng Lộc là một biểu tượng. Ẩm thực thì có kẹo cu đơ. Kinh tế Hà Tĩnh nổi bật với khu kinh tế Vũng Áng, nhà máy Formosa và cảng biển. Du lịch Hà Tĩnh thì có biển Thiên Cầm. Và Hà Tĩnh cũng xứng đáng để đứng riêng một mình. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn đang ở tỉnh nào và địa phương của bạn có chuẩn bị sáp nhập hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.